Chào các bạn nhé. Mình nhân tiện mình đóng cái khối pin này thì mình chia sẻ cho các bạn là đóng cái khối pin này. Cái này thì mình mới đóng pin mới vào, mình ráp vào, mình chưa hàn. Thì giờ mình chỉ tiện mình hàn vào, mình chia sẻ cho các bạn là à, phải đây là cái mạch của nó mình tháo ra. Thì giờ gần đóng, gắn đóng pin vào thôi. Thì để các clip khác thì mình cũng đã làm là để cách gắn pin, nhưng cái này thì mình cũng đã gắn pin vào rồi. Đây, cái này là khối 10 cell, 10 cell rồi. Đây. Cái này thì mình là mỗi một loại hãng pin thì cái đầu âm dương nó phải thay đổi, đầu trên hoặc đầu dưới thì các bạn phải theo mẫu của nó. Đấy. Rồi mình hàn nhé các bạn nhé. Cái này chân nó khác các bạn.
Cái này mình hai cái đầu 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 vào đầu ra đây các bạn, hạt chắc hơn đấy các bạn nhé. Bạn thông cảm mình nhầm đầu tí nhé. Đôi khi cũng làm mình cũng bị lỗi nhầm đấy các bạn.
làm cái jack cắm này là mình đã đóng xong rồi các bạn. Này là ok rồi. Yeah. Cái này nó đang đầy pin, nó sạc thì không vào đâu các bạn nhé. Đây. Chào các bạn nhé.